gì cho ngon? Làm thế nào để có gấu? Làm thế nào để kiếm được nhiều tiền? Những câu hỏi thường xuyên xuất hiện trong tâm trí mỗi người chúng ta này đều là những dạng khác nhau của câu hỏi. Làm gì để hạnh phúc? Là câu hỏi quan trọng nhất trên đời. Để trả lời nó cũng đã tốn biết bao giấy mực của các nhà thơ và triết gia, cũng như tốn diện tích của khối trang báo mạng và blog tâm sự. Thế nhưng, chắc bạn đang nghĩ, Quyền thì dễ lắm, ai mà chẳng nói được. nói phải có sách, mắt phải có chứng. Ở thời buổi khoa học hiện nay, công thức nào cũng cần phải được chứng minh qua nghiên cứu khách quan và dữ liệu chính xác. May mắn thay, chúng ta đã có kinh tế học. Ở cốt lõi, kinh tế học là môn nghiên cứu cách tăng tối đa hạnh phúc của xã hội. Những mục tiêu như phát triển kinh tế, hạn chế thất nghiệp cũng chỉ là phương tiện gián tiếp để tăng mức độ hạnh phúc mà thôi. Dù người ta vẫn nói, Tiền không mua được hạnh phúc. nhưng tiền bạc có thể mua được một ngôi nhà rộng rãi, những bữa ăn ngon và sự yên tâm trước rủi ro bệnh tật hay tai nạn. Những lo toan về vật chất, cơm áo gạo tiền hẳn là sẽ khiến cuộc sống nặng nề và kém đi hạnh phúc đi rất nhiều. Nhưng bao nhiêu tiền là đủ? Có một nghiên cứu rất nổi tiếng của giáo sư Daniel Kahneman và Angus Deaton, người đoạt giải Nobel Kinh tế năm 2015 chỉ ra rằng hạnh phúc tăng lên theo tỷ lệ thuận với thu nhập, nhưng chỉ đến một mức thu nhập nhất định. Sau đó, dù thu nhập có tăng, nhưng mức độ hạnh phúc cũng sẽ chững lại. Ở Mỹ, mức thu nhập này là khoảng 75.000 đô một năm cho một hộ gia đình. Khi thu nhập tăng trên mức này, hạnh phúc không còn phụ thuộc vào thu nhập nữa. Con số 75.000 đô la, tức là khoảng 1,7 tỷ đồng một năm này, chỉ cao hơn thu nhập trung bình ở Mỹ khoảng 8%, và dĩ nhiên cũng chỉ đúng với người Mỹ. Nếu giả thuyết về hạnh phúc này vẫn đúng ở Việt Nam, thì với mức sống khác và thu nhập bình quân khác, người Việt Nam sẽ có một giới hạn khác cho mức thu nhập hạnh phúc tối đa. Sau khi tìm hoài không ra nghiên cứu nào tương tự ở Việt Nam, Hen vẫn đã thử phân tích kết quả của cuộc khảo sát STEP 2012 do Ngân hàng Thế giới World Bank thực hiện. Trong khảo sát, hơn 3.500 người ở thành phố Hà Nội và Hồ Chí Minh được hỏi hơn 1.100 câu hỏi, trong đó có: Theo thang từ 1 đến 10, với 10 là hoàn toàn thỏa mãn. Bạn hiện tại đang cảm thấy thỏa mãn đến đâu với cuộc sống của mình? Chúng tớ tạm coi đây là số đo gần nhất với hạnh phúc. Càng thỏa mãn với cuộc sống, tức là đang càng hạnh phúc. Kết quả phân tích của Hen là có một mối liên hệ tỷ lệ thuận rõ ràng giữa thu nhập và hạnh phúc. Thu nhập càng cao, mức độ thỏa mãn với cuộc sống càng lớn. Điều này không có nghĩa là cứ có nhiều tiền hơn là sẽ hạnh phúc hơn. Bọn mình thấy rằng khi thu nhập đạt 500 triệu một năm trở lên thì mối quan hệ giữa hạnh phúc và thu nhập không còn dễ thấy nữa. Bằng chứng này chưa thực sự rõ ràng, một phần vì có khá ít dữ liệu cho những nhóm thu nhập cao. Nhưng các bạn cũng có thể thấy rõ một điều trên biểu đồ này. Khi thu nhập tăng gấp 10 thì mức độ thỏa mãn mới tăng được khoảng 1 điểm. Như vậy, tiền hẳn không phải là tất cả để được hạnh phúc. Vậy ngoài thu nhập, những người thỏa mãn hơn với cuộc sống còn có những đặc điểm gì? Tình trạng hôn nhân là một ca khó. Những người đã mất vợ hoặc chồng kém hạnh phúc hơn người chưa bao giờ kết hôn, và những người đã lập gia đình thì hạnh phúc hơn một chút so với người còn độc thân. Thế nhưng, điều bất ngờ là những người đang chung sống mà chưa kết hôn thì lại buồn đời hơn cả nhóm hoàn toàn lẻ bóng, và những người hạnh phúc nhất lại là những người đã ly hôn. Ở đây kích cỡ của vòng tròn cho biết thu nhập trung vị của từng nhóm, nên ta có thể loại trừ khả năng nhóm đã ly hôn hạnh phúc hơn vì có nhiều tiền hơn. Có lẽ người ta đau khổ nhất khi vừa bất hòa và ly thân, đang trong quá trình làm thủ tục ly hôn. Còn sau khi ly hôn, phải chăng như trút được một gánh nặng nên con người hạnh phúc hơn? Giả thuyết này kinh tế không kinh tế xin phép không trả lời vì không có đủ dữ liệu. Nhưng có những điều gần như chắc chắn bạn có thể làm để mình hạnh phúc hơn, dù cho thu nhập của bạn có như thế nào. Đọc nhiều sách, có bảo hiểm y tế, đi học và không cần học đến bậc tiến sĩ. Tuy nhiên, điều quan trọng nhất rút ra từ nhiều nghiên cứu đó là có hai loại hạnh phúc. Loại thứ nhất là thứ hạnh phúc ngày qua ngày, ví dụ như khi bạn được thả mình trong bồn tắm hay ăn món gì đó ngon. Đây cũng là loại hạnh phúc mà các nghiên cứu nói sẽ ngừng tăng khi thu nhập bạn đã cao. Các nhà khoa học giải thích hiện tượng này bằng lý thuyết, chiếc máy chạy bộ của hạnh phúc. Khi rơi vào một tình huống mới như trúng xổ số, bộ não con người sẽ nhanh chóng thích nghi với điều kiện mới và mức độ hạnh phúc hàng ngày sẽ quay về mức tương đương với trước khi sự kiện xảy ra. Hiện tượng này có nguyên nhân sâu xa về sinh lý học. Cảm giác sung sướng ngắn hạn đến từ những hành động như ăn uống, quan hệ tình dục hay chơi điện tử được tạo ra bởi chất dopamine trong não bộ. Do cơ chế tự cân bằng của cơ thể, khi dopamine tiết ra nhiều và thường xuyên, mức độ nhạy cảm của chúng ta với dopamine sẽ giảm đi. Do đó, những người trúng xổ số, sau một thời gian, không những sẽ không cảm thấy hạnh phúc hơn người bình thường, mà ngược lại, họ còn cảm thấy thờ ơ với những điều làm người bình thường thấy thích thú. Loại thứ hai là hạnh phúc dài hạn. Loại hạnh phúc này dường như có liên quan đến những điều khó nắm bắt hơn, như việc tìm được một mục đích hay ý nghĩa cho cuộc sống. Một số nghiên cứu cho rằng, đi làm một công việc thử thách bạn, đòi hỏi bạn phải sử dụng kỹ năng của mình hàng ngày là một chìa khóa quan trọng của hạnh phúc.
Hạnh phúc dài hạn dường như tiếp tục tăng theo thu nhập, ngay cả khi thu nhập đã vượt quá ngưỡng 75.000 đô một năm, ngưỡng mà hạnh phúc ngắn hạn không còn tăng nữa. Nhưng hạnh phúc dài hạn này không phải do của cải vật chất mang lại, mà là do sự thỏa mãn với công việc và vị thế xã hội do việc làm có thu nhập cao tạo ra. Và nghiên cứu của bọn mình cũng cho thấy điều này ở Việt Nam. Những người được hỏi càng thường xuyên phải động não khi làm việc thì họ lại càng cảm thấy hạnh phúc với cuộc sống. Điều này cũng tương ứng với những nghiên cứu tâm lý học như tháp nhu cầu Maslow. Một khi những nhu cầu căn bản như nơi ăn trốn ở đã được đáp ứng, con người ta cần thỏa mãn với những nhu cầu cao cấp hơn như được tôn trọng và được hoàn thiện bản thân. Tóm lại, bí quyết của hạnh phúc là gì? Đi học, tốt nhất là đến thạc sĩ, là một công việc đòi hỏi bạn phải động não hàng ngày. Để có lương trên 500 triệu một năm thì càng tốt. Lấy chồng lấy vợ, nhưng đừng đa thê, mua và đọc trên 50 quyển sách, mua bảo hiểm y tế và hãy có một mục đích cho cuộc đời mình. Tuy nhiên, hãy đừng tin tưởng tuyệt đối vào những nghiên cứu của người khác hay của bọn mình. Nếu tò mò, các bạn hãy tự lên trang web của World Bank hoặc lên Facebook của Kinh tế không kinh tế để tìm hiểu thêm về bộ dữ liệu này và tự tìm câu trả lời cho chính mình nhé. Kinh tế không kinh tế rất mong được nghe ý kiến và phản biện của các bạn về nghiên cứu amateur của bọn mình. Hay lời kết, chúng mình muốn nhắc đến một nghịch lý được nhiều người nhận thấy. Bạn càng cố tình theo đuổi hạnh phúc lại càng khó đạt được. Như William Bennett, một chính trị gia người Mỹ đã nói, hạnh phúc giống như một chú mèo, bạn càng săn đón, nó càng lẩn tránh. Nhưng nếu bạn quên nó đi và cứ bận tâm làm việc của mình, bạn sẽ thấy hạnh phúc lại gần cọ vào chân và nhảy lên lòng bạn. Chúc các bạn hạnh phúc!